Bà bầu và thai nhi tuần thứ 7. Đây là quãng thời gian bụng mẹ sẽ dày lên đáng kể và bắt đầu lộ hơn một chút. Khi đó em bé của bạn chỉ mới lớn được bằng một quả ô liu xanh và bác sĩ đã có thể nghe thấy tim thai bằng máy siêu âm rồi nhé. Bước sang tuần thứ 7 là bạn đã chính thức bước vào những tuần giữa của 3 tháng đầu thai kỳ. Nói như vậy, mặc dù không phải quá mới mẻ với việc mang thai nhưng nhiều bà bầu vẫn chưa thể làm quen hoàn toàn với việc mang bầu. Những thay đổi của bà bầu trong tuần thứ 7. 1. Thay đổi cơ thể bên ngoài. Bụng bắt đầu lớn dần. Chị em sẽ bắt đầu khó khăn hơn trong việc chọn đồ bởi khi đó bụng của bạn sẽ dày lên đôi chút. Thêm vào đó, những mạch máu sẽ nổi lên rõ hơn, đặc biệt là vùng ngực và chân. Chuột rút và đau nhẹ bụng dưới. Không những vậy, một số chị em còn xuất hiện triệu chứng bị chuột rút và hơi đau nhẹ ở phần bụng dưới. Nhưng đừng quá lo lắng bởi đây có thể chỉ là những triệu chứng bình thường khó chịu ban đầu. Tuy nhiên, nếu theo dõi thấy cơn đau tiếp tục liên tục, âm đạo có dấu hiệu bị chảy máu thì cần thời khám bác sĩ sớm để được chẩn đoán. Hai đầu vú thâm và lớn hơn, hai đầu vú của mẹ bầu bắt đầu tối màu hơn và lớn lên. Thậm chí nhiều chị em còn than phiền về việc các mụn nhỏ mọc quầng vú, đây chính là nốt Montgomery giúp cho bạn dễ dàng tiết sữa sau này. Còn lại, nếu hai đầu vú của bạn bị thâm thì đừng quá lo lắng bởi đó là sự biến đổi hormone thai kỳ mà gần như bà bầu nào cũng gặp phải. Mặt xuất hiện mụn, đây là thời gian nhiều chị em hoảng hốt như mình đang bước vào thời dậy thì. Xuất hiện nhiều mụn trên mặt của bà bầu, đó chính là hormone do cơ thể sản sinh ra khi có bầu. Nếu bạn muốn sử dụng các mỹ phẩm để ngăn ngừa tình trạng này thì cần cân nhắc kỹ tới thành phần của kem để không làm ảnh hưởng tới em bé nhé. Âm đạo tiết dịch nhầy, đó là dấu hiệu bình thường mà các bà bầu phải đối mặt nên bạn cần chú ý thay rửa thường xuyên để tránh tình trạng ẩm ướt. Vi khuẩn có hại phát triển. Trừ trường hợp dịch âm đạo có mùi khó chịu, chuyển màu vàng hay âm đạo có dấu hiệu ngứa, tấy rát thì mẹ bầu nên đi khám sớm nhé. 2. Thay đổi về cảm xúc tinh thần. Nhiều mẹ sẽ cảm thấy mệt mỏi và uể oải trong tuần thứ 7 bởi sự thay đổi hormone trong cơ thể. Đặc biệt là sự tăng progesterone đột ngột. Chị em sẽ thường xuyên bị nôn ọe, ăn ít, mất năng lượng trầm trọng. Đặc biệt nhiều mẹ còn bị mất ngủ về đêm vì việc nôn ọe này. Hãy tham khảo một vài bài viết về những bí kíp giảm ốm nghén, biết đâu sẽ giúp ích cho mẹ nhiều hơn. Những triệu chứng ốm nghén của mẹ bầu thời kỳ này khiến cho chị em nảy sinh suy nghĩ tiêu cực. Một vài bà mẹ có cảm giác tội lỗi khi mình không thể ăn uống nhiều để tẩm bổ cho em bé. Hay chị em sẽ cảm thấy bị tủi thân hơn khi không nhận được nhiều sự quan tâm của chồng. Thực tế, ở giai đoạn này, các ông bố khó có thể nhìn thấy sự thay đổi lớn lao trên cơ thể của mẹ mà phần lớn đều nghe bạn tả lại. Vậy nên điều này có thể khiến nhiều chị em cảm thấy mình không nhận được sự quan tâm và chăm sóc đầy đủ. Những sự thay đổi của thai nhi trong tuần thứ 7. Khi đó thai nhi của bạn mới chỉ bằng quả ô liu màu xanh. Tuy nhiên, trẻ đã bắt đầu xuất hiện những ngón chân, tay có màng. Mí mắt và ống thở kéo dài từ cổ họng đến các nhánh của phổi đang phát triển và đuôi của bé sẽ dần biến mất. Đây cũng là thời điểm tế bào thần kinh của bé đang phân nhánh ra để kết nối với nhau, tạo ra hệ thần kinh sơ khai. Bộ phận sinh dục của bé còn chưa phát triển. Lời khuyên cho mẹ đang mang thai tuần thứ 7. Hãy bắt đầu thử một môn thể thao nhẹ nhàng cho bà bầu để tập luyện bắt đầu từ bây giờ. Đó có thể là lớp học yoga hoặc thói quen đi bộ nhẹ nhàng thường xuyên. Ở giai đoạn này, nếu biết cách vận động nhẹ nhàng sẽ kích thích sự phát triển của trẻ tốt hơn và vừa giảm cảm giác mệt mỏi trong thai kỳ. Nếu bạn cảm thấy kích ở phần ngực thì hãy thử thay sang loại áo con mỏng, không gọng cứng và lớp lót để giảm bớt khó chịu trong thai kỳ. Nhấn đăng ký kênh để cập nhật những kinh nghiệm hữu ích chăm sóc sức khỏe mẹ và bé nhé. Hành trình bỉm sữa nuôi con khỏe dạy con ngoan.